Nếu hỏi ông bà mình ngày xưa cuộc sống trong mơ là gì, rất có thể bạn sẽ nghe câu này từ các ông. Ăn cơm Tàu, lấy vợ Nhật ở nhà Tây. Nghe qua thì tưởng đùa, kiểu nói cho vui. Nhưng thật ra câu này ra đời trong một giai đoạn rất đặc biệt của lịch sử Việt Nam, thời Pháp thuộc đầu thế kỷ 20. Không ai biết ai là tác giả của câu này và năm cụ thể mà câu này xuất hiện thì cũng không ai hay, nhưng được cho là đầu thế kỷ 20. Khi đó Việt Nam bắt đầu mở cửa giao thương, người Hoa, người Pháp, rồi cả người Nhật cũng bắt đầu đến buôn bán định cư rất đông. Sài Gòn, Hà Nội dần trở thành những đô thị pha trộn mà ở đó người ta bắt đầu so sánh văn hóa các nước rồi rút ra những bí kíp hạnh phúc của riêng mình. Cơm Tàu, vợ Nhật, nhà Tây nó giống như một công thức lý tưởng của đàn ông Việt Nam thời ấy. Ăn cho ngon, sống cho sướng và cưới cho đúng người. Nhưng tại sao lại là Tàu, là Nhật, là Tây, không phải là Việt, Việt và Việt? Nói đến cơm Tàu, đừng nghĩ nó chỉ là cơm trắng. Ở đây cơm có nghĩa là ẩm thực, là văn hóa ăn uống, là rất nhiều thứ ăn cùng với cả cơm trắng nữa. Tức là ăn theo kiểu của người Tàu, người Trung Quốc, chứ không phải là ăn cơm của người Tàu. Vì sao lại chọn cơm Tàu chứ không phải là cơm Việt? Đơn giản thôi, bởi vì theo quan điểm thời đó, ẩm thực Trung Hoa ở một đẳng cấp rất khác. Người Hoa có câu, dân dĩ thực vi thiên, tức là dân coi việc ăn là trời. Tạm hiểu, ăn uống được coi là điều tối quan trọng. Ăn uống không chỉ để no mà còn để hưởng thụ và để biểu hiện văn hóa. Họ có hàng ngàn món ăn, từ sang trọng tới dân dã, từ Bắc chí Nam. Bắc Kinh có vịt quay, Quảng Đông có há cảo, Tứ Xuyên có lẩu, Thượng Hải lại chuộng vị ngọt béo, còn Hồng Kông thì tinh tế và nhiều món hấp dẫn. So với món Việt thời đó chủ yếu là cơm trắng, cá kho, rau luộc, mắm tôm thì cơm Tàu đúng là đa dạng hơn rất nhiều. Khi người Hoa đến Sài Gòn chợ lớn, họ mang theo cả bí quyết nấu ăn trăm năm. Thế là Việt Nam có rất nhiều món xuất phát từ Tàu. Đến mức nhiều món ngày nay ta ăn mà không biết nó gốc Tàu. Ví dụ như là há cảo, xíu mại, hoành thánh, cơm chiên, tất cả đều xuất phát từ văn hóa Trung Hoa. Và vì người Hoa làm ăn rất khéo, nấu cơm ngon, mở tiệm sang trọng, nên người Việt thời ấy mới có câu ăn là phải ăn cơm Tàu, nghĩa là ăn sao cho sướng và ăn sao cho đáng với số tiền mình bỏ ra. Nhưng cơm Tàu không chỉ là món ăn, nó là lối sống tượng trưng cho sự tinh tế, cầu kỳ và biết thưởng thức. Không ăn qua loa cho no, mà ăn phải có hương, có sắc, có vị và có nghệ thuật. Người Hoa nấu ăn biết chơi với lửa, biết dùng dao, biết pha trộn gia vị. Thậm chí cùng một nguyên liệu họ có thể nấu ra rất nhiều kiểu khác nhau. Nên với ông bà ta ngày xưa, cơm Tàu trở thành biểu tượng cho đẳng cấp ẩm thực và sự hưởng thụ. Còn bây giờ khi mà mọi thứ đều đầy đủ rồi thì không gì ngon bằng cơm Việt. Sau cơm Tàu ta đến phần thú vị hơn và hấp dẫn hơn, nhiều trí tưởng tượng hơn, đó là vợ Nhật. Nhiều người nghe đến đây thì hay nói là vợ Nhật chắc là hiền, ngoan, chịu khó và xinh. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, đây là một lời khen tinh tế dành cho phụ nữ Nhật Bản và gián tiếp là một lời phàn nàn nhẹ nhàng về phụ nữ Việt Nam thời đó. Vì sao vợ Nhật lại được tôn vinh trong câu nói ấy? Nhật Bản là đất nước Á Đông, tức là rất gần gũi với Việt Nam, nhưng đã sớm hiện đại hóa. Phụ nữ Nhật lúc đó giữ được truyền thống nhưng lại rất văn minh, sạch sẽ, ngăn nắp, khéo léo và đặc biệt là rất tôn trọng chồng. Người Nhật có quan niệm cổ là chồng là trụ cột, vợ là hậu phương, và thậm chí quan niệm này vẫn còn ảnh hưởng đến tận lối sống ngày nay của người Nhật. Người vợ phải chăm sóc nhà cửa, con cái chu đáo, không để chồng bận tâm. Họ làm việc chăm chỉ, tiết kiệm từng đồng và luôn nghĩ cho gia đình. Từ bé đã được dạy dỗ rất kỹ. Phụ nữ Nhật từ nhỏ đã được dạy về cách cúi chào, cách nói chuyện, cách phục vụ, cách nấu ăn. Họ lớn lên trong một xã hội đề cao kỷ luật và trách nhiệm nên rất biết đặt mình vào vị trí của người khác. Vì vậy, trong mắt người Việt đầu thế kỷ 20, vợ Nhật không phải là một người phụ nữ có quốc tịch Nhật, không chỉ là một người phụ nữ có quốc tịch Nhật, mà là một mẫu phụ nữ lý tưởng. Vợ Nhật ở đây thì Nhật không chỉ là một danh từ riêng, mà Nhật gần như đã trở thành một tính từ. Đó là gì? Hiền lành, biết quan tâm, đảm đang và có văn hóa. Người Nhật thì thường nói rằng người phụ nữ không cần phải xinh đẹp nhất, chỉ cần khiến người đàn ông cảm thấy yên bình nhất khi về nhà. Chính điều đó làm nên cái gọi là vợ Nhật trong câu nói của ông cha ta ngày xưa. Nói về phụ nữ Việt Nam thời đó thì phụ nữ Việt Nam thời Pháp thuộc vẫn trong cái bối cảnh mà ít người được đi học, bị ràng buộc bởi lễ giáo hoặc phải chịu cảnh đa thê nên hôn nhân nhiều khi thiếu bình đẳng. Trong khi nhìn sang Nhật, người ta thấy phụ nữ nước đó biết cách dung hòa giữa truyền thống và hiện đại. Vợ Nhật là cách người Việt ngưỡng mộ một mô hình gia đình hạnh phúc, nơi người phụ nữ không chỉ là người ở trong gian bếp của mình mà còn là linh hồn của tổ ấm. Còn bây giờ thì vợ Việt chắc là hơn vợ Nhật rồi. Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Và cuối cùng là ở nhà Tây. Thời ấy nhà Tây là gì? Nhà Tây không phải là kiểu biệt thự triệu đô như bây giờ mà chỉ đơn giản là nhà kiểu Pháp. Tường gạch, mái ngói, ban công sắt uốn cong, có đèn điện, có nhà tắm, có toilet riêng.
Những thứ đó là biểu tượng của sự văn minh vượt thời đại. Nhà Tây, biểu tượng của sự giàu sang và tiến bộ. Trong khi nhà Việt truyền thống là nhà gỗ, mái tranh, nền đất, thì nhà Tây là thứ mà ai cũng mơ ước. Nó không chỉ là chỗ ở, mà còn là thước đo của địa vị xã hội. Ở nhà Tây là biểu tượng của một tầng lớp mới, những người có học, có tiền, biết sống hiện đại. Tương tự bây giờ, ai mua được căn hộ ở những khu đô thị kiểu mẫu thì cũng được xem là thành đạt. Cái kiểu nhà Tây bây giờ với cả những cái khu đô thị bây giờ có lẽ là nó cũng hơi giống nhau. Ở nhà Tây cũng tượng trưng cho việc tiếp thu văn minh phương Tây, đó là sạch sẽ, khoa học và tiện nghi. Không chỉ trong kiến trúc mà còn trong tư duy. Nó thể hiện cái khát vọng của người Việt muốn vươn ra thế giới, học cái hay của người Âu mà cũng không mất gốc Á. Và khi ghép lại 3 phần, chúng ta có cơm tàu, vợ Nhật, nhà Tây. Ta có một công thức sống mơ ước của người Việt Nam đầu thế kỷ 20. Ăn ngon như người Hoa vì ẩm thực là để tận hưởng. Cưới vợ như người Nhật vì gia đình thì cần ấm êm. Và ở nhà như người Tây vì tiện nghi là đỉnh cao của văn minh. Đây chính là một bài học về khả năng chọn lọc văn hóa. Người Việt đã sớm biết học cái hay của thiên hạ, chứ không phải là bắt chước một cách mù quáng. Câu nói này cũng thể hiện một tư duy toàn cầu hóa kiểu ngày xưa, mặc dù ngày xưa có lẽ là cái từ toàn cầu hóa người ta ít dùng. Tức là học tinh hoa của những nước khác để tạo nên một đời sống cân bằng, đẹp và khôn ngoan. Tuy nhiên người xưa vốn sâu sắc, nói vậy nhưng trong đó cũng có một chút châm biếm. Vì sao ư? Vì nói đến cơm tàu vợ Nhật ở nhà Tây, tức là không có cái gì Việt ở đây cả. Cơm cũng không phải là Việt, vợ cũng không phải là Việt, mà nhà cũng càng không phải là Việt. Đây là một cái sự nhắc nhở và tâm lý sính ngoại của người Việt Nam. Người ta luôn cho rằng, người Việt luôn cho rằng cái gì của nước ngoài cũng hơn. Trong khi đồ ăn Việt, phụ nữ Việt, nhà Việt đều có nét đẹp riêng chẳng kém cạnh mà lại không được nhắc đến. Đó cũng là lời tự trào của xã hội thời Tây hóa, một xã hội đang đi tìm bản sắc giữa những luồng ảnh hưởng. Trung Hoa truyền thống ảnh hưởng từ ngàn năm, Nhật Bản hiện đại, một quốc gia thể hiện sự lột xác của một quốc gia phương Đông và phương Tây văn minh. Câu nói này giống như một tấm gương soi. Người Việt vừa ngưỡng mộ lại vừa tự hỏi, liệu mình có đang đánh mất chính mình khi mà chạy theo nào là tàu, nào là Nhật, nào là Tây hay không? Nếu bây giờ update lại cho hợp thời, câu nói này sẽ là gì nhỉ? Cơm gì, vợ gì và nhà gì? Bạn hãy điền vào cái chỗ này và thể hiện dưới phần comment nhé. Đó sẽ là phiên bản cơm tàu vợ Nhật nhà Tây của thế kỷ 21. Một cách nói hài hước nhưng phản ánh thị hiếu của chúng ta ngày nay. Cơm tàu vợ Nhật nhà Tây không chỉ là câu nói đùa của đàn ông Việt Nam ngày xưa. Đó cũng là bản tóm tắt ngắn gọn nhất về tinh thần giao thoa văn hóa Đông Tây. Nó cho thấy sự cởi mở của người Việt, dám học hỏi, dám ước mơ. Nó cũng phản ánh sự thông minh trong chọn lọc văn minh nhân loại. Và nó cũng nhắc nhở rằng hạnh phúc không đến từ việc bắt chước người khác, mà từ việc chọn ra cái hay của họ để làm giàu cho mình. Nếu ngày nay có ai hỏi bạn, theo anh sống như thế nào cho sướng, theo bạn sống như thế nào cho sướng, theo em sống như thế nào cho sướng, thì bạn cứ mỉm cười mà nói rằng cứ theo công thức của người xưa, nhưng mà đừng thêm cái địa danh hoặc là danh từ riêng, đừng là tàu, đừng là Tây, đừng là Nhật, mà hãy nói là hãy ăn ngon, hãy yêu đẹp, hãy ở sang, nhưng nhớ là hãy làm theo cách của mình. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, hãy nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Nếu mà có công thức của mình rồi thì bạn hãy comment ở bên dưới nha.